Xin chào mọi người. Hôm nay mình sẽ làm một video hướng dẫn cách pha các loại màu từ màu cơ bản theo cái vòng tròn màu như thế này. Video này sẽ dành cho các bạn mới bắt đầu học bộ môn vẽ màu acrylic nhé. Trên tay mình thì là một cái vòng tròn màu. Đó. Dựa theo cái vòng tròn màu này thì chúng ta có thể kết hợp các loại màu để pha theo loại màu mình mong muốn. Mình có chuẩn bị một tờ giấy A4 và bên trong thì có một cái hình tròn, và hình tròn này mình sẽ chia thành 12 phần 12 phần bằng nhau nha các bạn. Đây là bảng màu của mình. Bảng màu này mình có bọc một lớp ni lông màng bọc rồi. Và bây giờ mình sẽ lấy màu các bạn ạ. Các bạn ơi, để pha màu thì mình sẽ chuẩn bị 3 loại màu cơ bản. Đó là màu đỏ, màu xanh và màu vàng. Đó, bây giờ mình sẽ lấy màu ra bảng. Mình sẽ dùng bay nha các bạn. Bây giờ mình sẽ lấy màu đỏ trước. Đó, mình sẽ dùng giấy để mình lau màu đi. Khi mà mình muốn lấy màu khác thì mình sẽ lau thật sạch màu cũ đi. Tiếp theo mình sẽ lấy màu xanh, màu xanh lam các bạn ạ. Ví dụ mình chưa có bảng màu thì mình có thể lấy một cái đĩa giấy, một cái đĩa dùng một lần bỏ đi á. Tiếp theo mình sẽ lấy màu vàng. Đầu tiên là mình sẽ tô 3 màu cơ bản lên vòng tròn màu. Đó, nhìn theo cái vòng tròn màu này thì các bạn có thể thấy là 3 màu cơ bản ở đây đó là màu xanh lam, màu vàng và màu đỏ. Mình sẽ tô màu đỏ trước. Đó. Đây là màu đỏ trước này. Bây giờ mình sẽ tô tiếp, chuyển sang màu xanh nước biển. Trước khi mình chuyển sang màu mới thì các bạn phải rửa bút nha. Rửa bút. Các bạn chuẩn bị cho mình một bát nước hoặc là một xô nước nhỏ. Đó, các bạn rửa bút kỹ đi. Rửa thật kỹ nha. Xong mình lau bút khô đi. Đó, bút của mình đã sạch. Và bây giờ mình sẽ tô tiếp sang màu xanh lam, xanh blue ạ. Nhớ rửa bút thật sạch cho mình. Màu cơ bản cuối cùng mình sẽ tô màu vàng. Rồi, màu vàng mình tô xong. Như vậy, đây là 3 màu cơ bản các bạn ạ. Màu đỏ, màu xanh và màu vàng. Và từ 3 màu này chúng ta sẽ phối hợp với nhau để pha các loại màu khác. Bây giờ mình sẽ pha màu. Nhìn theo vòng tròn màu này, mình sẽ pha màu xanh lá cây. Đó. Thì các bạn có thể thấy màu xanh lá cây là nằm giữa màu vàng và màu xanh lam blue. Như vậy mình sẽ pha màu vàng và màu xanh lam blue để tạo ra màu xanh lá cây. Mình sẽ lấy một chút màu vàng ra bảng màu này, ra một chỗ này. Và mình sẽ lấy một chút màu xanh. Đó, các bạn đã thấy màu xanh lá cây chưa ạ? Nếu mà các bạn thấy khô màu, các bạn có thể cho thêm một chút nước rồi nhỉ. Đó, mình sẽ tô màu xanh lá cây và cái phần đó, mình pha được màu xanh lá green rồi. Bây giờ mình sẽ pha màu xanh đọt chuối. Tức là cái màu xanh này là nó sẽ
nhiều màu vàng hơn. Đó chính là màu xanh lá cây này, nhưng mà nó có thêm nhiều màu vàng hơn. Thì mình sẽ cũng pha lấy màu vàng, pha với màu xanh lam nước biển, nhưng mà mình sẽ lấy tỷ lệ nhiều màu vàng hơn để ra được cái màu xanh đọt chuối. Cái màu xanh lam này nó rất là mạnh, cho nên là mình sẽ phải lấy rất là nhiều màu vàng. Tiếp theo là theo vòng tròn màu này thì mình sẽ pha màu lục lam các bạn ạ. Ngay sát màu xanh lam. Màu lục lam thì cũng là màu xanh lá cây, nhưng mà sẽ có nhiều màu xanh nước biển hơn. Đó, mình cũng chỉ lấy một chút màu vàng thôi, chỉ cần một chút màu vàng, nhưng mà mình sẽ lấy nhiều màu xanh nước biển. Mẹ ơi! Đó, các là màu xanh lá cây đậm. Chúng ta đã pha được các sắc thái màu xanh lá cây. Màu xanh lá cây thường này, màu xanh nõn chuối này, và màu xanh lục lam là được pha từ hai màu cơ bản, đó là màu xanh lam và màu vàng. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang phần pha giữa màu đỏ với cả màu vàng. Sẽ ra được cái màu gì? Các bạn ơi, nhìn vào vòng tròn màu này thì màu cơ bản vàng này kết hợp với cả màu đỏ, đó, nó sẽ ra được màu cam. Màu cam nằm giữa màu đỏ và màu vàng. Bây giờ mình sẽ pha hai màu đỏ với cả màu vàng nhé. Màu đỏ và màu vàng để ra màu cam này. Mình sẽ pha sang góc bên này ạ, là màu cam. Xem nó có ra được màu vàng, mình nhầm. Xem có ra được màu cam không? Đó, đây là màu cam các bạn ạ. Như vậy là màu cam. Bây giờ mình sẽ pha vào cái vòng tròn màu của chúng mình. Bây giờ mẹ không nói nữa. Rồi, đây là màu cam các bạn ạ. Bây giờ mình sẽ pha tiếp màu theo vòng tròn màu này các bạn nhé. Màu cam này thì bên cạnh giữa màu cam với cả màu đỏ này thì là màu cam đỏ. Màu cam đỏ chính là màu cam nhưng mà có nhiều ánh đỏ. Như vậy mình sẽ cho thêm màu đỏ vào cái màu cam mà mình vừa mới pha. Nó sẽ ra màu cam đỏ các bạn. Cái gì hả em? Đây là màu cam đỏ. Nhạt hơn rồi này, màu đỏ. Các bạn đã thấy đậm nhạt khác nhau chưa? Màu đỏ vẫn là đậm nhất này. Sau này màu cam đỏ và màu cam. Tiếp theo ở đây là mình sẽ có màu cam vàng. Màu cam vàng là giữa màu vàng và màu cam. Tức là mình vẫn là pha giữa màu đỏ với màu vàng, nhưng mà mình sẽ pha rất ít màu đỏ thôi, rất ít. Đây, mình chỉ một chút xíu màu đỏ thôi thì ra được cái màu cam vàng các bạn. Cam đỏ thì là nhiều ánh đỏ, còn cam vàng là nhiều màu vàng. Đấy, các bạn thấy không? Mình đã pha được cái màu cam vàng nhạt hơn. Đó. Chúng ta lại giả vòng tròn màu ra và chúng ta sẽ tìm đây màu đỏ với cả màu xanh lam đây, thì nó sẽ tạo ra màu tím. Màu tím nằm giữa màu xanh lam và màu đỏ. Như vậy là mình sẽ pha màu tím là bằng màu xanh lam với màu đỏ.
vòng tròn màu thì chúng ta chỉ học pha được các màu cơ bản thôi, cho nên là mình sẽ không pha thêm màu trắng vào. Bây giờ mình sẽ vẽ màu tím đỏ. Màu tím đỏ là mình cũng pha màu đỏ với cả màu xanh lam, nhưng mình sẽ pha thật nhiều màu đỏ hơn. Thì mình sẽ ra được màu tím đỏ. Đó. Đây là màu tím đỏ các bạn ạ. Và tím đỏ thì cũng giống như màu tím là mình pha giữa màu đỏ với cả màu xanh lam, nhưng mà mình có nhiều ánh đỏ hơn. Mình sẽ pha nhiều màu đỏ, tỷ lệ nhiều màu đỏ hơn nha. Bây giờ phần cuối cùng là mình sẽ pha màu xanh tím các bạn ạ. Màu xanh tím nhá. Màu xanh tím là mình cũng pha giữa màu đỏ với cả màu xanh lam, nhưng mà sẽ nhiều màu xanh hơn. Đây màu đỏ đây này, mình lấy một chút màu đỏ thôi, chỉ cần một chút màu đỏ. Đó, rồi mình sẽ lấy thật là nhiều màu xanh lam, nó sẽ ra được màu xanh tím, nhiều ánh tím hơn. Đó, bây giờ mình sẽ pha vào vòng tròn màu của mình. Đó, thì đẹp hơn hẳn rồi, và nhiều ánh xanh hơn. Đó, như vậy là vòng tròn màu của mình đã hoàn thành rồi. Và mình hy vọng là với video của mình thì sẽ rất là hữu ích với các bạn mới bắt đầu tập vẽ màu acrylic. Và mình xin phép được dừng video tại đây. Và cảm ơn các bạn đã theo dõi và xem video của mình.